Tiểu thư Kiều Vãn Hạ. Sao? Lấy tôi, cô thấy tủi thân lắm hả? Khóc đến mức này sao? Tôi khóc vì vui đó. Ai bảo chồng tôi đẹp trai thế làm gì? Chồng... Thiếu phu nhân, tôi dẫn cô về phòng. Đi thôi. Thiếu phu nhân, sau này cô cứ ở phòng này nhé. Tôi không cần phải ở chung phòng với Giang Tự Hàn sao? Tuyệt vời. Chẳng lẽ tất cả những thứ này đều là cho tôi sao? Giang gia này cũng không tệ đấy chứ. Không đúng. Chắc chắn đây là âm mưu của Giang Tự Hàn. Anh ta nhất định là muốn nấu ếch trong nồi nước ấm. Khi mình chìm đắm trong ảo giác tươi đẹp đến mức không thể tự thoát ra được thì sẽ nhanh chóng ra tay lấy mạng mình. Dù sao thì Kiều Phong cũng đã nói rồi, Giang Tự Hàn này vẫn là nên cẩn thận thì hơn. Nhưng anh ta lại không làm được chuyện nam nữ, cũng chẳng chiếm được xác của tôi. Chẳng lẽ anh ta có âm mưu gì khác? Sao cô biết tôi không làm được chuyện nam nữ? Cô thử rồi sao? Sao anh lại không gõ cửa vậy? Cô có biết tại sao tôi lại muốn ngủ riêng phòng với cô không? Đó là vì tôi đối với cô không hề có hứng thú. Anh... Một người ngồi xe lăn sao lại có sức mạnh như vậy chứ? Anh... Trần Anh... Kiều tiểu thư, hình như cô không hiểu rõ về chồng mình lắm nhỉ? Cô có biết tại sao tôi không so đo việc Kiều Phong đưa một đứa con riêng không được coi trọng nhét cho tôi không? Bởi vì đối với tôi mà nói, kết hôn với ai cũng không quan trọng. Tôi chỉ là muốn thực hiện ước định. Đến cuối cùng tôi vẫn sẽ ly hôn thôi. Ly hôn? Ly hôn tốt mà. Vậy chúng ta khi nào ly hôn đây? Nghe đến ly hôn cô vui vẻ nhỉ? Hỏng rồi. Vừa nãy đắc ý quá trớn rồi. Chẳng phải anh nói trước sao? Còn nói lại nữa. Cô không sao chứ? Cô chảy máu mũi rồi. Máu? Tôi bị chứng sợ máu. Kiều Vãn Hạ. Dì Chu, mau lấy hộp thuốc lại đây. Sao vậy? Chơi cũng bạo đấy nhỉ? Đồng chí Giang này, tôi quen biết cậu mười mấy năm rồi. Tôi còn không biết cậu có sở thích này đấy. Cô ấy ngất rồi, để tôi bế cô ấy lên giường cho. Người phụ nữ của tôi không cần cậu bế. Không định che giấu nữa sao? Cô ấy là người của chúng ta, không cần lo lắng. Cũng may là không bị thương tích trên mặt. Cái nhà vệ sinh này còn lớn hơn cả phòng khách nhà mình. Quá sang trọng rồi. Thiếu phu nhân. Dạ. Xuống ăn cơm thôi, đến ngay. Thiếu phu nhân, cầm ngược dao với nĩa rồi. Chẳng phải dùng sức mới cắt được sao? Tay trái tôi khỏe hơn, tôi thích thế này.
Nhưng nghi thức của món Âu không phải vậy. Sau này cô ra ngoài sẽ bị người ta chê cười đấy. Bây giờ cô là Giang phu nhân rồi. Vẫn nên, được rồi, dì Chu. Tùy cô ấy đi. Nói chứ Giang Tự Hàn này, tuy rằng không hay cười, nhưng cũng không khó gần đến thế mà. Lại còn đẹp trai nữa chứ. Tiếc thật. Nhìn tôi làm gì? Mặt tôi dính đồ ăn sao? Mặt anh không dính đồ ăn. Anh chính là đồ ăn của tôi. Anh đừng hiểu lầm nhé, tôi không có ý đó. Tôi là người mồm nhanh hơn não thôi. Vậy ý cô là gì? Tóm lại không phải là thích anh. Anh nhìn tôi làm gì? Cô dùng mặt để ăn cơm sao? Ý gì đây? Còn nữa, răng nữa. Tôi ăn no rồi. Gạt mình. Thiếu phu nhân, hôm nay cô phải về nhà mẹ đẻ. Thiếu gia không tiện đi cùng cô về. Để tôi đi cùng cô về Kiều gia nhé. Lần này về phải hỏi cho ra tung tích của mẹ. Hai năm nay Kiều thị tình hình kinh doanh không được khả thi lắm. Nguyên nhân chính là vì trước đó cậu đã cướp mất mấy khách hàng của ông ta, ảnh hưởng đến ông ta khá lớn. Nhưng mà sao cậu nhằm vào ông ta thế? Ông ta coi thường tôi. Ông ta chê tôi là phế vật. Nếu tôi đoán không sai, nếu không phải vì công ty ông ta kinh doanh không tốt, thì đã không trì hoãn hết lần này đến lần khác. Nếu không thì cô dâu cũng sẽ không từ Kiều Sơ Hạ đổi thành Kiều Vãn Hạ. Không sao cả. Dù sao thì ai cưới cậu, sớm muộn gì cũng ly hôn thôi. Ai nói tôi muốn ly hôn? Chẳng lẽ cậu có ý gì với người phụ nữ đó rồi? Người phụ nữ này quả thật thú vị hơn tôi nghĩ. Khi một người đàn ông nói như vậy, chắc chắn là sắp sa vào cạm bẫy rồi. Đúng rồi, ân nhân cứu mạng của tôi tìm được chưa? Hôm đó, hiện trường vụ tai nạn hỗn loạn như vậy, video giám sát lại chỉ quay được bóng lưng thôi. Biển người mênh mông, tôi biết tìm ở đâu đây? Trừ khi cô ấy tự mình đến. Thôi vậy, tôi còn có chuyện khác muốn cậu làm. Nghe nói đến chuyện trả Ngọc nguyên vẹn về triệu chưa? Kiều Vãn Hạ, xem ra Giang Tự Hàn này đối xử với cô không tệ nhỉ? Sao mà rầm rộ thế? Cô còn phải cảm ơn tôi, cho cô một cơ hội bay lên đầu cành hóa phượng hoàng. Nếu không phải vì anh ta quẻ chân, còn lâu mới đến lượt cô dính vào đấy. Đứng đây nói chuyện không hợp quy tắc lắm thì phải. Dù sao cũng là về nhà mẹ đẻ, không mời em gái tôi vào uống chén trà sao? Vào đi. Mẹ tôi đâu? Đã nói rõ là tôi gả vào Giang gia, ông sẽ tha cho mẹ tôi mà. Nói đi. Vãn Hạ, mẹ không sao. Con thế nào rồi? Mẹ ở đâu đấy? Mẹ, tôi đã nói rồi đúng không? Mẹ của cô vẫn khỏe mạnh. Phải hầu hạ cho tốt Giang Tự Hàn, duy trì tốt mối quan hệ giữa hai nhà. Mẹ cô
tôi đương nhiên sẽ chăm sóc thật tốt. Lão già khốn kiếp, ông nuốt lời. Đã nói rõ là tôi gả vào Giang gia, ông sẽ tha cho mẹ tôi mà. Bây giờ ông không những lật lọng, ông còn trở mặt nữa. Bán con cầu vinh, ông không sợ người ta chê cười sao? Cô nói cái gì? Đồ hỗn xược. Cô dám nói chuyện với ba cô như thế sao? Còn dám trừng mắt với tôi? Sao lại đánh thiếu phu nhân? Tôi đánh con gái của tôi không được sao? Ở đây có chỗ cho người làm như cô lên tiếng sao? Cút đi. Kiều tổng, mấy ngày không gặp, tính khí của ông có vẻ nóng nảy hơn không ít đấy. Trợ lý Dư, tôi tên là Dư Thiên. Hôm nay vốn là tiệc về nhà mẹ đẻ, Giang tổng của chúng tôi chân cẳng không tiện, ông cũng biết đấy. Để tỏ lòng xin lỗi, đặc biệt chuẩn bị một món quà lớn cho ông. Trợ lý Dư, quà lớn gì vậy? Hôn lễ của Giang tổng và Kiều tiểu thư làm đơn giản, chỉ là làm qua loa hình thức, cũng chưa từng tặng quà, nên đặc biệt sắp xếp tôi đến để bù quà cho ông. Món quà thứ nhất này là thư chuyển nhượng đất số 1 Lục Lâm mà Giang thị chúng tôi đấu thầu được. Nhưng ông yên tâm, giảm giá cho ông 10 triệu. Món quà thứ hai này là thư khởi động lại hạng mục hợp tác giữa Kiều thị và Quốc tế Thái Họa. Theo như chúng tôi được biết, Quốc tế Thái Họa đã bị gián đoạn hợp tác với Kiều thị. Nhưng ông yên tâm, Giang tổng của chúng tôi đối xử với ba vợ rất tốt. Anh ấy đã đứng ra dàn xếp, Quốc tế Thái Họa đã đồng ý khởi động lại hợp tác với ông. Sắc mặt của lão già này sao mà khó coi thế? Món quà thứ ba này là thư chuyển nhượng quyền khai thác Thiên Hối Á Đô mà Giang tổng vô tình cướp được từ tay ông vào quý trước. Giang Tự Hàn, tên nhãi danh này, đây là đang sỉ nhục ba tôi sao? Rõ ràng những thứ này là dự án của Kiều thị chúng tôi bị các người cướp đi. Bây giờ cho lại, còn phải bắt chúng tôi cảm ơn ân huệ của anh ta. Giang Tự Hàn này thật biết cách làm nhục người khác. Kiều đại tiểu thư, lời này của cô nói có chút không đúng rồi. Trên thương trường cướp dự án, đó là dựa vào bản lĩnh. Huống chi Giang tổng của chúng tôi đã chắp tay nhường lại rồi. Cô không lĩnh tình, còn lấy oán trả ơn, có phải là hơi làm tổn thương một tấm lòng son của Giang tổng chúng tôi không? Thằng nhãi Giang Tự Hàn này bày cho tôi một vố. Cậu ta biết rõ những dự án này tôi không nuốt nổi, cho nên chuẩn bị làm một màn trả ngọc nguyên vẹn về triệu để làm nhục tôi. Tại sao lại nói như vậy? Cho dù những dự án này trả lại cho chúng ta cũng không làm được. Cậu ta biết chuỗi vốn của tập đoàn Kiều thị chúng ta đã đứt gãy, không hoàn thành được những dự án này, cho nên cố làm ra vẻ huyền bí để làm nhục chúng ta. Người đàn ông Giang Tự Hàn này cũng khá thâm hiểm đấy. Kiều tổng, bây giờ không cần kích động, lát nữa Giang tổng của chúng tôi đến, ông kích động sau cũng không muộn. Cái gì? Giang tổng của chúng tôi sắp đến rồi. Thiếu gia, xin lỗi nhà ba vợ, tôi đến muộn rồi. Giang Tự Hàn, chuyện gì đây? Không phải anh là người quê sao? Giang Tự Hàn, cậu đã khỏi rồi sao? Khỏi lâu rồi. Cậu đây không phải là đang chơi tôi sao? Cậu đã khỏi rồi, tại sao không nói sớm cho tôi biết? Sao? Nếu tôi nói sớm cho ông biết thì đổi một cô con gái khác cho tôi sao? Phải không? Tôi nói này Kiều Phong, bản tính của ông tính kỹ quá đấy. Sợ bảo bối trong lòng bàn tay của mình sau khi gả cho Giang gia sẽ chịu khổ, liền đem một người con riêng lưu lạc ngoài đường, không được coi trọng nhét cho tôi. Nhưng mà không cần biết ông nhét cô con gái nào cho tôi đều không để ý. Dù sao đối với tôi mà nói, vụ mua bán này tôi vĩnh viễn không lỗ. Vừa thực hiện lời hứa của ông nội, cũng không tốn một xu, liền có được một người phụ nữ, sao lại không làm chứ? Giang Tự Hàn, nếu như cậu cùng Vãn Hạ kết hôn rồi, chúng ta chính là thông gia.
Sau này, nếu như cậu còn gây khó dễ cho tập đoàn Kiều Thị chúng tôi trong chuyện làm ăn, sẽ bị mang tiếng là qua cầu rút ván. Truyền ra ngoài cũng không tốt cho Giang gia đâu nhỉ. Yên tâm đi ba vợ, chỉ cần con gái ông còn là vợ tôi một ngày, thì tập đoàn Kiều Thị của các ông sẽ không ai dám đụng vào. Người ta nói ba thì không thể chọn, nhưng chồng thì chắc là chọn được chứ. Kiều Vãn Hạ tôi đúng là xui xẻo, xui 8 đời luôn ấy. Chồng cũng chẳng ra gì, cả hai người đều lợi dụng tôi. Kiều Vãn Hạ, ngay từ lúc nãy cô đã trưng cái mặt thối ra rồi. Tôi nợ tiền cô chắc. Giang tổng, anh đúng là biết nói đùa. Tôi làm gì có tiền cho anh mượn chứ. Tôi chỉ là một người phụ nữ mà anh có thể có được bằng chút tiền còn con. Thật không ngờ con người lại có thể được ra giá như vậy. Cười cái gì mà cười. Lái xe. Tối mai có một buổi dạ tiệc, cần cô đi cùng tôi. Không đi, không có gì tôi lên lầu đây. Kiều Vãn Hạ, làm sao? Tôi cưới cô về không phải để cô trưng cái mặt đó ra cho tôi xem. Cô nghĩ cô có quyền từ chối sao? Vậy thì làm sao Giang thiếu gia mới vừa lòng đây? Như vậy Giang thiếu gia vừa lòng chưa? Thả khóc còn hơn. Cười xấu như vậy, thôi bỏ đi. Thiếu phu nhân, thiếu gia nhà chúng tôi trông có vẻ không hay cười. Đúng là hơi khó gần thật. Anh ta mà chỉ khó gần thôi sao? Đến chó ngoài đường còn muốn đá cho anh ta vài phát ấy. Ra vẻ ta đây như cái gì ấy, còn thâm hiểm nữa chứ. Mình dữ lắm sao? Người phụ nữ này càng ngày càng được nước lấn tới rồi. Không đúng. Tại sao mình phải để ý đến lời cô ta nói chứ? Sao anh không gõ cửa vậy? Được chưa? Anh đến tìm tôi muộn như vậy có chuyện gì? Sao? Sợ tôi động vào cô sao? Lúc trước, khi tôi còn ngồi xe lăn, cô tưởng tôi không làm gì được cô chắc. Bây giờ chúng ta đã kết hôn rồi. Có phải nên? Anh đừng có qua đây, tôi nói cho anh biết tôi đánh người đau lắm đấy. Cô còn muốn dùng sức lực để thắng đàn ông sao? Dì nói cái gì? Ân nhân cứu mạng của cậu xuất hiện rồi. Thật sao? Ba năm trước là cô đã cứu tôi. Lâm Mặc Nhiên, người tình bí mật của Hà Trường Diên. Tôi đã kiểm tra video rồi. Đúng là cô ấy. Lâm tiểu thư, cô cần gì cứ nói. Cô là ân nhân cứu mạng của tôi. Dù là yêu cầu gì, tôi đều sẽ đáp ứng cô. Giang tổng, cầu xin anh, hãy kêu mang tôi. Tôi không có nhà để về. Tôi chỉ là muốn ở Tấn Thành này có một nơi để nương thân thôi. Cô đứng lên trước đi. Tiểu thư có sao không? Cánh tay của cô. Tay tôi không sao, chỉ là không cẩn thận va phải thôi mà. Được rồi, vì cô là ân nhân cứu mạng của tôi, lại không có nhà để về. Vậy thì cô cứ ở lại Giang gia trước đi. Có chuyện gì cứ nói với cậu ấy là được. Cảm ơn Giang tổng. Lâm tiểu thư, tối nay cô cứ ở phòng này. Cần gì cứ bảo tôi một tiếng là được. Cảm ơn gì? Đừng khách sáo. Phải rồi, lầu 2 là phòng của thiếu gia và thiếu phu nhân. Lâm tiểu thư đừng tùy tiện đi lại.
Mọi việc diễn ra theo kế hoạch. Mọi thứ đều rất suôn sẻ. Chân của anh ta quả nhiên đúng như dự đoán, đã hoàn toàn bình phục. Lâm Mặc Nhiên, chỉ cần kế hoạch suôn sẻ, mọi thứ sẽ thành hiện thực. Tất cả đau khổ sẽ qua thôi. Dì nói gì? Ân nhân cứu mạng nửa đêm tìm đến tận cửa rồi, lại còn là một người phụ nữ. Giang Tự Hàn còn để cô ta ở lại. Thiếu phu nhân, cô đừng giận. Tôi không giận. Dì Chu, dì yên tâm đi. Vậy thì tốt, vậy cô nghỉ ngơi sớm đi nhé. Dì Chu trước đó còn nói là chưa từng đưa người phụ nữ nào về nhà đó. Tôi khinh, vừa quay đi đã vả mặt rồi. Đồ đàn ông khốn kiếp. Đàn ông không có một ai đáng tin cậy. Thật sự là cô ta cứu sao? Đúng rồi. Vết thương trên người cô ta là sao? Chắc là bị bạo hành gia đình. Bạo hành gia đình? Vậy cậu điều tra chuyện này đi. Còn nữa, cậu chắc chắn chuyện này không cần bàn với Kiều tiểu thư sao? Để một người phụ nữ ở Giang gia, cô ấy sẽ ghen chứ? Ghen? Trong tình huống này, nếu cô ta không ghen, vậy thì là không quan tâm. Không đúng. Mình phải vui mới đúng chứ. Anh ta có người phụ nữ khác có nghĩa là anh ta không cần mình nữa. Vậy thì mình có thể ly hôn, sau đó có thể trốn khỏi Giang gia rồi. Đừng hòng. Sao anh lại không gõ cửa? Đây là nhà của tôi. Tôi thích đi đâu thì đi. Còn nữa, cô đừng hòng trốn khỏi lòng bàn tay tôi. Nghe rõ chưa? Kiều Vãn Hạ, cô điên rồi. Đúng, là tôi điên rồi. Tôi còn có thể điên hơn nữa. Được thôi, Kiều Vãn Hạ, cô thắng rồi. Đừng khóa cửa, nếu không thì tôi... Thần kinh. Giang Tự Hàn khốn kiếp, khiến tôi bây giờ hoàn toàn không ngủ được. Muộn thế này rồi, sao anh ta vẫn chưa ngủ? Quả nhiên, người đàn ông nghiêm túc là đẹp trai nhất. Không đẹp trai, chẳng đẹp trai chút nào. Kiều Vãn Hạ, cô tỉnh táo lại đi. Trai đẹp hại người đó. Một mình giữa đêm hôm khuya khoắt ở đây, lẩm bẩm gì thế? Đâu có. Vào đi. Chắc là không cần đâu. Anh muốn làm gì? Chuyện này là tình nguyện mà. Anh như vậy rất không có phong độ. Tôi chỉ muốn cô giúp tôi bôi chút thuốc mỡ thôi mà. Tôi tưởng... Cô tưởng gì? Không có gì. Xin lỗi nhé. Lần sau tôi sẽ dịu dàng hơn. Anh muốn làm gì? Cô ngại ngùng gì chứ? Chúng ta là vợ chồng. Nếu như tôi muốn, cô nghĩ cô có thể chạy thoát sao? Tôi vẫn chưa chuẩn bị xong mà. Vậy khi nào thì cô chuẩn bị xong? Dù sao thì không phải bây giờ. Vậy sao cô còn chưa về ngủ? Muốn ở lại cùng tôi trao đổi sâu sắc sao?
Nguy hiểm thật, suýt chút nữa là không giữ được sự trong sạch rồi. Quả nhiên, đàn ông trên đời đều đen tối như nhau. Anh họ, đây là phương án thu mua thế kỷ thiên địa. Anh xem đi. Sau này ở công ty, gọi tôi là Giang Tổng. Vâng, Giang Tổng, ngài xem đi. Tập đoàn Giang Thị Giang Tự Hàn, Tổng Giám đốc. Giang Tổng, Tần Tổng đã đến rồi. Tối nay tôi xem sau. Giang Tự Hàn, lần nào anh cũng có thể gặp hung hóa cát, nhưng lần này anh sẽ không may mắn như vậy đâu. Có phải con điên rồi không? Con còn muốn động tay động chân. Giang Yến, mẹ của Hà Trường Diên, con có biết không, Giang Tự Hàn luôn điều tra chuyện đó, đã điều tra ra tài xế gây tai nạn rồi. Mẹ đã rất vất vả mới tiêu hủy được chứng cứ đó. Con đừng có rước họa vào thân đấy. Nhưng mà Giang Tự Hàn luôn ngáng chân con. Vấn đề thu mua, anh ta luôn nhúng tay vào. Còn như vậy, căn bản là không thể mở rộng địa bàn kinh doanh của mình được. Nó ngáng chân con trả lại không phải được rồi sao? Đừng làm chuyện nguy hiểm nữa. Đổi cách khác đi. Đổi cách khác sao? Mẹ vừa nói như vậy, con lại nhớ ra bên cạnh anh ta còn có một người phụ nữ. Đưa tiền cho ba. Ba đừng đánh nữa, con thật sự không có tiền. Lâm Khánh, ba của Lâm Mặc Nhiên, không có tiền. Con có thể ra ngoài bán thân mà. Ba thấy đây là bám được vào đại ca nào rồi chứ gì. Hôm nay ba cứ ở đây đợi cậu ta xuất hiện. Cậu ta ngủ với con rồi. Ông là ai? Sao ông lại tùy tiện đánh người? Tôi cứ tùy tiện đánh đấy thì sao? Ông đây là ba nó. Tôi muốn đánh thì tôi đánh. Cô không quản được đâu. Cho dù cô ấy là con gái ông cũng không thể tùy tiện đánh người. Tôi cứ tùy tiện đánh nó đấy thì sao? Ông đây sinh ra nó. Bây giờ chút tiền này chính là phí sau này nó bán thân cho tôi đấy. Mình còn tưởng Kiều Phong đã đủ quá đáng rồi, không ngờ người này còn quá đáng hơn. Ông tùy tiện bôi nhọ con gái mình. Ông còn không bằng cầm thú. Cô nói cái gì đấy? Ông gan cũng lớn đấy, dám động vào vợ tôi ở Giang gia. Em không sao chứ? Em không sao. Thằng nhãi danh, cậu cũng láo đấy. Cậu tin chỉ cần tôi gọi một cuộc điện thoại, Cửu gia sẽ lấy mạng cậu. Thật sao? Cửu gia, nghe nói có người có thể khiến ông lấy mạng tôi. Không biết chuyện này có phải là như vậy không? Giang thiếu gia, thằng nào không muốn sống dám nói như vậy. Bến tàu của Cửu Thiên tôi ở Tấn Thành, còn phải nhờ Giang thiếu gia chiếu cố đấy. Chỉ cần Giang thiếu gia ra lệnh một tiếng, Cửu gia tôi giúp cậu dạy dỗ cái thứ không biết điều này. Nghe thấy chưa? Tôi mặc kệ. Tôi là cái mạng rẻ rúng. Hôm nay tôi cứ ở đây, không lấy được tiền thì ngày nào tôi cũng đến, khiến các người vĩnh viễn không có ngày yên ổn. Ba, con xin ba. Ba đừng như vậy. Em muốn anh làm gì? Lâm tiểu thư cũng thật đáng thương. Nếu là tiền bạc, chúng ta... Anh hiểu ý của em. Nói đi. Muốn bao nhiêu? 5 triệu. Cầm lấy 5 triệu này rồi cút cho tôi. Nếu để tôi thấy ông lần nữa, tôi sẽ khiến ông biến mất vĩnh viễn khỏi Tấn Thành. Thật sự là 5 triệu sao? Tôi sẽ tặng nó cho cậu đấy. Sau này con phải hầu hạ đại ca cho tốt đấy. Cút. Giang tổng, 5 triệu này tôi nhất định sẽ trả lại cho anh. 5 triệu này xem như là tôi trả ơn cứu mạng của cô đi. Lâm tiểu thư, cô cũng đừng quá đau lòng. Trên đời này không phải ba mẹ nào cũng đối xử tốt với con cái đâu. Vậy sau này tôi còn có thể tiếp tục ở Giang gia không? Cái này phải hỏi vợ tôi đã. Em thật sự để Lâm Mặc Nhiên ở lại Giang gia sao?
Em thấy cô ấy có chút đáng thương. Cùng cảnh ngộ với em, đều không có bà thương yêu. Không sao, em có chồng rồi. Ở phòng khách, có người nhìn đấy. Hôm nay, màn kịch của ba cô, tôi diễn cũng không tệ đấy chứ. Cầm tiền rồi thì mau cút đi. Chuyện này, nếu ông dám nói ra ngoài, coi chừng không có mạng mà tiêu. Tôi thấy cô cũng đủ tàn nhẫn đấy. Khổ nhục kế này, ai nghĩ ra cho cô đấy? Cái này ông không cần quản. Nếu còn muốn lấy tiền từ chỗ tôi, thì mau cút đi. Cái mặt này thì tôi không thể đánh được rồi. Sau này vinh hoa phú quý của tôi còn phải nhờ vào cô đấy. Súc sinh. Sao giờ mới tới? Em nhớ anh quá. Thế nào, kế hoạch thành công chứ? Quá hoàn hảo. Giang tổng, buổi sáng tốt lành. Đều là cô làm sao? Những việc này không cần cô làm. Cô là khách. Tôi không thể ăn không uống không được. Anh đã giúp tôi nhiều như vậy, nên tôi muốn báo đáp anh. Để tôi làm cho. Đây là vị trí của thiếu phu nhân. Xin lỗi. Thật ngại quá. Xin lỗi Giang tổng. Không sao, tôi không để ý những thứ đó. Ngồi đâu cũng được. Đều là cô làm sao? Lâm tiểu thư. Ngon quá. Tôi ăn no rồi. Tôi đi làm trước đây. Cô đừng để ý đến anh ta. Cứ ăn tiếp đi là được. Kiều Vãn Hạ. Gì vậy? Qua đây. Anh sắp phải đi làm rồi. Vợ chồng với nhau không có chút biểu hiện gì sao? Chẳng phải anh ngày nào cũng phải đi làm sao? Anh muốn biểu hiện gì chứ? Cái người này thật là... Thiếu phu nhân. Lão phu nhân bảo cô đến Ninh Viên một chuyến. Tôi... Là bà ngoại tôi vẽ đấy. Cũng không tệ chứ hả? Đây là bà nội vẽ. Xem ra Tự Hàn chưa từng nhắc với cô về chuyện của bà ngoại. Bà ngoại của tôi tên là Uông Minh Hy. Uông Minh Hy. Chẳng lẽ là người tôi đang nghĩ tới là Uông Minh Hy đó sao? Uông Minh Hy, bậc thầy về sơn thủy của nước ta. Xem ra cô cũng có chút nghiên cứu về nghệ thuật đấy nhỉ? Uông Minh Hy, bà nội của Giang Tự Hàn. Cháu là Kiều Vãn Hạ. Cháu và Tự Hàn kết hôn rồi mà cũng không biết đến thăm trưởng bối. Lễ nghĩa đều vứt đi đâu hết rồi. Bà nội, cháu xin lỗi. Cháu và Tự Hàn đều quá bận nên vẫn chưa có thời gian. Lần sau, nhất định chúng cháu sẽ chính thức đến thăm bà. Cháu thật sự có thể khiến nó đến gặp bà sao? Thằng cháu trời đánh của bà, trong mắt nó ấy làm gì có bà nội này đâu. Giữa hai người họ có phải có hiểu lầm gì không? Sao cứ có cảm giác cả hai đều trách đối phương thế nhỉ? Sao lại thế được chứ? Nhất định là anh ấy rất muốn đến thăm bà đấy. Cháu nói thật chứ? Giang lão phu nhân, cháu mang đến cho bà
Bánh phù dung bà thích ăn nhất này. Sao đi đâu cũng thấy cô thế hả? Sơ Hạ, cháu đến rồi sao? Cháu đến tìm anh Trường Diên. Nhưng mà Giang lão phu nhân, bà nên tránh xa đứa con ngoài giá thú này một chút. Kiều Vãn Hạ đó cùng với Giang Tự Hàn đều đáng ghét như nhau. Cháu và Vãn Hạ là chị em. Hơn nữa, nó là đứa con ngoài giá thú, thì đó đâu phải là lỗi của nó, là lỗi của ba nó gây ra. Sao cháu cứ trách móc nó mãi thế? Giang lão phu nhân, cháu không có ý đó mà. Được rồi, đã đến đông đủ cả rồi, thì ở lại đây ăn cơm đi. Vâng. Tự Hàn, nó sẽ đến chứ? Sẽ đến thôi, nếu anh ta không đến thì cháu có trói cũng phải trói anh ta đến đây. Lão phu nhân đã kêu Kiều Vãn Hạ đến Ninh Viên rồi. Bà ấy lại muốn làm gì nữa đây? Thiếu gia, cậu nói chuyện phải lễ phép với lão phu nhân. Cậu đừng kích động. Thật ra thì lão phu nhân, bà ấy, tôi có gì để nói với bà ấy chứ? Dì Chu, trong mắt bà nội tôi chính là hung thủ hại bỏ mạng con trai bà ấy. Bà ấy hận tôi đến tận xương tủy rồi. Tôi không muốn xuất hiện trước mặt bà ấy đâu, để tránh bà ấy lại trách mắng tôi. Nhưng mà lão phu nhân nói bà ấy muốn ăn cơm ở Ninh Viên, bảo cậu cũng qua đó. Tôi không đi. Gọi Kiều Vãn Hạ về đây. Thiếu phu nhân nói nếu cậu không qua đó thì cô ấy sẽ không về đâu. Dạo này có phải là đối xử với cô ta tốt quá rồi không? Đủ lông đủ cánh rồi, có phải không? Không muốn về thì đừng về. Kiều Vãn Hạ này thật là khó hầu hạ. Khẩu thị tâm phi. Lão phu nhân, Tự Hàn công tử đến rồi, mau mời cậu ấy vào. Đi, lấy thêm một đôi bát đũa nữa. Không cần đâu. Anh đến rồi. Đến rồi thì ngồi đây đi. Về nhà với anh. Bà nội bảo em ở lại ăn cơm, em không đi. Kiều Vãn Hạ, em đã đến rồi thì ngồi xuống ăn một miếng đi mà. Giang Tự Hàn đối với Kiều Vãn Hạ hình như có chút đặc biệt, đánh yêu mắng mỏ, thật là khiến người ta khó chịu. Tự Hàn, đã đến rồi thì cùng nhau ăn bữa cơm đi. Chúng ta cũng đã lâu không cùng nhau ăn cơm rồi nhỉ? Không phải bà nội không muốn cháu đến sao? Im miệng, ăn cơm. Anh không ăn thì đi, lát nữa tự em về. Đây là món bánh ngọt lúc còn nhỏ, cháu thích ăn nhất đấy. Bà bảo thím Thu làm một ít, cháu mang về đi. Lại là bánh đậu phộng sao? Anh làm gì thế Giang Tự Hàn? Giang Tự Hàn, bà có lòng tốt, cháu không nhận thì thôi. Nổi nóng cái gì chứ? Giang Tự Hàn, con trai của tôi, anh trai với chị dâu, sao có thể đi như vậy được chứ? Là thiếu gia và thiếu phu nhân dùng thân mình bảo vệ tiểu thiếu gia, nếu không gặp tai nạn xe lớn như vậy, tiểu thiếu gia sao có thể bình an vô sự được chứ? Nếu không phải tại cháu nhất định muốn đi công viên giải trí chơi thì ba cháu đã không bỏ mạng rồi. Phu nhân, cô đừng kích động. Tiểu thiếu gia vẫn còn là một đứa trẻ, cái gì cũng không hiểu đâu. Mẹ bình tĩnh một chút. Con trai, mẹ tỉnh lại đi. Ý gì là bà nội trách Giang Tự Hàn hại bỏ mạng ba mẹ anh ấy, cho nên hai người mới có hiềm khích sâu sắc như vậy. Không sai, nhưng mà bà nội nhìn cũng không giống như người không biết lý lẽ mà. Hôm nay bà ấy còn ra vẻ thân thiện với Giang Tự Hàn đấy chứ, còn cho anh ấy ăn bánh đậu phộng. Cái bánh đậu phộng đó là Trường Diên thiếu gia thích ăn. Thiếu gia nhà chúng tôi bị dị ứng đậu phộng,
Lúc nhỏ, không cẩn thận ăn phải đậu phộng, còn suýt chút nữa, mất nửa cái mạng. Anh khóc rồi. Nam tử Hán đại trượng phu, có gì đáng khóc chứ? Rõ ràng là anh khóc rồi. Đừng làm phiền anh phải làm việc. Giang Tự Hàn, cái gì mà đàn ông đàn bà? Lúc buồn đến chó còn khóc, anh dựa vào cái gì mà nhịn? Cái kiểu an ủi người khác của em, sao mà kỳ lạ vậy? Yên tâm đi, sau này em đây che chở cho anh, nhất định sẽ không để anh khóc đâu. Có phải em nhầm lẫn gì rồi không? Đáng lẽ phải là anh sẽ không để em khóc mới đúng chứ. Nói đi, hỏa tốc gọi tôi đến đây. Có chuyện gì? Vãn Hạ, tập đoàn Kiều Thị, chuỗi vốn hiện giờ đã đứt rồi, cần 100 triệu để lấp vào. Cô bảo Giang Tự Hàn giúp một tay đi. Chẳng phải anh ta đối với cô rất tốt sao? 100 triệu. Vậy đi, ông cho tôi gặp mẹ tôi sẽ giúp ông. Kiều Vãn Hạ, mẹ cô, tôi đã sắp xếp rất tốt. Bây giờ cô muốn gặp mẹ cô, vậy thì không được, cô có nhiều quỷ kế như vậy. Đến lúc đó, cô và mẹ cô bỏ trốn thì sao? Ông, hơn nữa, cô cũng là người của Kiều gia mà. Tập đoàn Kiều Thị gặp khó khăn rồi, cô có thể khoanh tay đứng nhìn sao? Cô biết cô và mẹ cô những năm nay đã tiêu của tôi bao nhiêu tiền không? Tôi cũng không hoàn toàn mặc kệ các người, tôi đã có đủ lương tâm rồi. Không phải chứ, tại sao ông lại ghét tôi và mẹ tôi như vậy? Dù sao bà ấy cũng đã đi theo ông nhiều năm như vậy, sao ông trở mặt không nhận người vậy? Cô nói mẹ cô. Mẹ tôi là cái thá gì sao? Một bàn tay vỗ không nên tiếng, ông cũng chẳng phải thứ tốt đẹp gì. Hỗn xược, dám nói chuyện với tôi như vậy. Kiều Phong, ông là ba tôi. Chúng ta gặp nhau còn chưa quá 5 lần. Tự ông tính đi, ông đã đánh tôi bao nhiêu lần rồi? Trước đây tôi vẫn luôn nghĩ xem ba tôi rốt cuộc là người như thế nào. Rốt cuộc khi nào mới đón tôi và mẹ về nhà? Bây giờ tôi không mong chờ nữa, tôi không thèm nữa. Còn nữa, tôi không biết tại sao ông lại ghét tôi và mẹ tôi như vậy. Nhưng mẹ tôi ở trước mặt tôi chưa từng nói một câu không tốt về ông. Đến nỗi nhiều năm như vậy, tôi vẫn luôn cho rằng ông có nỗi khổ riêng. Ông không có tư cách để làm một người ba. Nhưng tôi cũng chưa từng trách ông. Kiều Vãn Hạ, cô tưởng cô là ai chứ? Còn có tư cách trách ba tôi? Cô đẻ ra đã là thứ rác rưởi, cần công đạo cái gì chứ? Kiều Sơ Hạ, tôi đã nói với cô rồi nhỉ? Cô còn dám mắng mẹ tôi một câu nữa, tôi xé nát miệng cô. Tôi sợ quá cơ. Tôi nói có sai đâu. Mẹ cô đúng là đồ đê tiện. Kiều Vãn Hạ, cô dám đánh tôi? Ba, cô ta đánh con, để ba xem nào. Lão già cặn bã, rõ ràng đều là con gái của ông. Đối với Kiều Sư Hạ thì là hết mực che chở, đối với tôi thì là uy hiếp lợi dụng. Kiều Vãn Hạ, nếu cô tò mò tại sao tôi lại ghét cô như vậy, vậy thì được thôi. Bây giờ tôi sẽ nói cho cô biết chân tướng. Sở dĩ tôi ghét cô là vì trên người cô chảy một nửa dòng máu dơ bẩn từ người mẹ của cô. Năm đó, nếu không phải mẹ cô hạ thuốc mê tôi, sinh ra cái thứ tiện chủng như cô, một người nhân viên trong quán bar giấu giếm tôi, lén lút sinh ra cô, còn cầm báo cáo xét nghiệm quan hệ huyết thống bắt tôi chịu trách nhiệm. Nếu không phải bà ta làm ầm ĩ lên như vậy, mẹ của Sơ Hạ cũng sẽ không giận dỗi ra nước ngoài, gặp tai nạn qua đời ở nước ngoài. Không thể nào. Ông lừa tôi. Mẹ tôi không phải người như vậy. Kiều Vãn Hạ, cô cảm thấy tôi không nên hận cô sao? Lẽ nào tôi còn phải giơ hai tay hoan nghênh cô đến Kiều gia làm tôi ghê tởm? Bây giờ đã nhận rõ thân phận của mình rồi chứ. Cô vốn không nên đến thế giới này, còn mơ tưởng gì đến tình phụ tử. Thật là không biết lượng sức mình. Kiều Vãn Hạ, anh tìm em cả ngày rồi, sao không nghe điện thoại? Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì?
Sắc mặt em sao lại trắng bệch thế kia? Gạt em. Đều gạt em. Không một ai là thật lòng. Không một ai là thật lòng. Vãn Hạ, em tỉnh lại đi. Vãn Hạ. Vãn Hạ, chúng ta về nhà. Bác sĩ, cô ấy sao rồi? Cô ấy không sao. Vừa rồi tim đập không đều. Cô ấy lại bị tụt đường huyết. Chắc là do đường huyết không đủ, gây ra ngất xỉu. Truyền 2 chai glucose là được. Không phải. Hay là kiểm tra toàn diện cho cô ấy đi. Cô ấy vừa nôn nữa đấy. Có khi nào là có thai rồi không? Vợ anh không có thai. Vừa rồi chúng tôi đã kiểm tra rồi. Về phần nôn mửa, người ta trong tình huống căng thẳng sẽ xuất hiện cảm giác buồn nôn, nên việc nôn mửa cũng là hiện tượng bình thường. Vừa rồi cười cái gì thế? Xem ra Giang tổng của chúng ta rất sốt ruột muốn làm. Ba nhỉ? Chuyện này mà cũng bị cậu phát hiện ra. Sống thoải mái quá rồi nhỉ? Có cần tôi điều cậu đến Philippines làm việc không? Chuyện cổ tích bắt đầu rồi. Tôi đi xem chuyện cổ tích đây. Này cậu. Còn chỗ nào không thoải mái nữa không? Đỡ hơn nhiều rồi. Em có đói bụng không? Anh không hỏi. Em đã xảy ra chuyện gì sao? Em muốn nói, tự khắc sẽ nói. Đi thôi, chúng ta về nhà ăn cơm. Em bị tụt đường huyết, lại còn để bụng rỗng. Đừng uống sữa lạnh. Ăn cháo. Sao anh đối xử với em tốt vậy? Em là vợ anh. Anh không đối tốt với em thì đối tốt với ai? Bà nội. Vãn Hạ, sao cháu lại đến đây? Cháu đến thăm bà. Cháu giúp bà nhé. Những việc nặng nhọc này cứ để người khác làm là được rồi. Bà đây nhàn quá mà, nên mới đem mấy cây hoa cỏ này tỉa tót một chút để thời gian trôi nhanh hơn. Bà đừng lo, bà nội. Trước đây ở nhà cháu cũng hay giúp mẹ làm. Mẹ cháu cũng vậy đó. Rất thích trồng mấy loại dưa quả trong vườn nhà. Dưa chuột to mà lại còn ngọt nữa. Nếu có dịp bà đến đó, cháu nhất định phải cho bà nếm thử mới được. Được thôi, cháu giúp bà chuyển mấy chậu hoa ra chỗ có ánh nắng nhé. Như vậy hoa sẽ nở đẹp hơn. Đứa trẻ này thật là tươi sáng. Tuy rằng mới gặp cháu có 2 lần, nhưng bà thấy cháu rất hợp với Tự Hàn. Thằng bé mà gặp được cháu là phúc của Tự Hàn đó. Bà nội, Tự Hàn là người rất tốt. Gặp gỡ anh ấy cũng là phúc của cháu. Mọi người đang nói chuyện gì thế? Trường Diên, cháu về rồi. Các cháu cứ nói chuyện đi, để bà đi thay quần áo đã. Anh họ biết em đến Ninh Viên. Anh ấy sẽ không giận chứ? Anh ấy sẽ không giận đâu. Giang Tự Hàn đó, nhìn thì có vẻ khó gần, nhưng thật ra là người rất tốt. Hơn nữa, cho dù có giận thì cũng rất dễ dỗ. Vậy nếu có một ngày anh ấy phản bội, em có còn ở bên cạnh anh ấy không? Phản bội? Anh ấy sẽ không làm vậy đâu. Bà nội, bà ngủ ở đây sẽ bị lạnh đó. Vãn Hạ, thật ra thì cháu không cần ở đây chơi với bà đâu. Cháu mau về đi. Bà sợ Tự Hàn nhà ta sẽ đi tìm cháu đó. Bà yên tâm đi, cháu đã nói với anh ấy
Tối nay cháu sẽ ở lại chơi với bà. Anh ấy đồng ý rồi. Nó nghe lời như vậy sao? Nó thật sự đối với cháu rất khác đó. Đây là lần đầu tiên bà cảm nhận được thiện ý của nó đối với bà. Thiếu gia, hôm nay cậu đi xã giao uống nhiều rượu như vậy. Cô, dì Chu, đều tại cháu. Dì không sao chứ? Tôi không sao. Dì Chu, dì nhìn xem canh nóng như vậy, lại còn nhiều dầu mỡ nữa, hay là để cháu bưng cho anh ấy? Dì đi thay quần áo đi. Dì Chu, lẽ nào dì cũng ghét bỏ cháu? Không có chuyện đó. Lâm tiểu thư, cô quá nhạy cảm rồi. Hiện tại phu nhân không có ở nhà, cô làm như vậy không hay lắm. Dì Chu, Kiều tiểu thư và Giang tiên sinh đối xử với cháu rất tốt, cháu cũng chỉ muốn giúp hai người họ một chút thôi. Không ngờ trong mắt dì Chu, dì lại nghĩ về cháu như vậy. Dì Chu, dì cũng giống như họ, coi thường xuất thân của cháu sao? Cái này, cháu đến đây ở cũng được hơn 1 tuần rồi, cháu đã làm chuyện gì quá đáng sao? Được thôi, cô mang lên cho thiếu gia đi, để tôi đi thay quần áo. Thật là khó đối phó. Cô vào đây làm gì? Giang tổng, dì Chu nấu canh giải rượu cho anh. Thấy anh uống quá nhiều rượu. Cảm ơn. Để đó đi. Giang tổng, canh giải rượu phải uống nóng mới tốt, tốt cho dạ dày. Giang Tự Hàn, em về. Kiều tiểu thư, tối qua Giang tổng anh ấy chỉ là uống hơi nhiều thôi. Sao cô lại ở trong phòng tôi? Hôm qua anh uống nhiều quá nên chúng ta mới... Vãn Hạ, em đợi anh, em nghe anh giải thích. Xem ra kế hoạch có hiệu quả rồi. Vãn Hạ, em nghe anh nói đã. Anh còn gì để nói nữa? Hai người quần áo sộc sạch nằm cùng nhau, em đều thấy hết rồi. Em chỉ vắng có một tối, anh đã không thể chờ đợi như vậy rồi. Anh muốn làm em ghê tởm cũng không cần thiết phải ở Giang gia chứ. Anh thích Lâm tiểu thư, em không có ý kiến. Ít nhất anh cũng phải đợi chúng ta ly hôn. Sau khi em ly hôn, anh muốn làm gì thì làm, em không quản. Anh không cần biết em có tin anh hay không. Anh đối với Lâm Mặc Nhiên hoàn toàn không có ý đồ đen tối gì cả. Chuyện tối hôm qua, anh một chút ấn tượng cũng không có. Anh vừa định giải thích với em đã tùy tiện đổ lỗi cho anh. Em hoàn toàn không tin anh mà. Anh muốn em tin anh. Hai người đều như vậy rồi, anh bảo em tin anh thế nào đây? Được, vậy thì em đánh. Đánh đến khi em hết giận thì thôi, đánh đến khi em không buồn nữa thì thôi. Anh buông tay ra. Chuyện tối hôm qua, anh nhất định sẽ cho em một lời giải thích. Anh không phải là người tùy tiện. Anh thật sự không làm gì cả sao? Anh thề, chuyện tối hôm qua anh thật sự không nhớ một cái gì cả. Hơn nữa, tối hôm qua anh chỉ uống có một chút rượu thôi. Cho dù là say đi nữa, anh không thể nào một chút ấn tượng cũng không nhớ gì cả chứ. Vậy còn Lâm Mặc Nhiên thì sao? Anh định làm gì cô ta?
Tất cả mọi chuyện đều là lỗi của tôi. Giang tổng, anh ấy thật sự không biết gì. Kiều tiểu thư, xin lỗi, là tôi đã nảy sinh những tâm tư không nên có. Cô ăn nói vớ vẩn gì vậy? Tối qua tôi sao có thể với cô? Là lỗi của em. Là em đã yêu anh. Kể từ ngày anh cứu em khỏi tay ba em đã yêu anh rồi. Em không cầu danh phận gì cả. Em chỉ cần ở bên cạnh anh. Dù chỉ là một người hầu, em cũng bằng lòng. Xem ra tôi mới là người thừa thãi. Giang tổng, tôi đi đến chỗ bà nội trước đây. Đợi anh xử lý xong đống rắc rối này, anh hãy đến tìm tôi. Vãn Hạ, Giang tổng, anh không thể bỏ rơi em. Em đã không còn nhà để về rồi. Em còn là ân nhân cứu mạng của anh. Anh không thể vứt bỏ em được. Lâm tiểu thư, tôi đối xử tệ với cô chỗ nào? Sao cô lại nảy sinh tâm tư đó? Con người tôi ghét nhất một loại nhân cách, gọi là nhân cách trình diễn. Cô không làm diễn viên, thật là uổng phí nhân tài. Nhưng tôi không ăn loại này. Xem ra Giang gia không giữ được cô rồi. Anh không thích. Tự khắc có người thích loại này. Vãn Hạ, em không được rời khỏi Giang gia. Ninh Viên em cũng không được đến. Anh là gì của tôi chứ? Dựa vào cái gì mà quản tôi? Tôi muốn đi đâu thì đi. Vãn Hạ, mở cửa ra đi. Gì? Đi thật rồi. Đồ đàn ông tồi. Nghe nói để lại một bức thư tuyệt mệnh, thừa nhận những năm gần đây anh ta biển thủ công quỹ. Chắc là do dạo gần đây cậu kiểm tra tình hình tài chính của công ty, anh ta sợ bị phát hiện, không muốn ngồi tù nên mới. Không đúng. Tôi muốn điều tra Hà Trường Diên có chuyển tiền từ tập đoàn Giang Thị đi không? Sao anh ta đột nhiên nhảy ra nhận tội vậy? Cậu không thấy chuyện này rất kỳ lạ sao? Hay là mình vẫn nên quay về đi? Mình chắc chắn là sẽ nhớ Giang Tự Hàn. Không được Kiều Vãn Hạ, không thể yêu đương mù quáng được. Là chính anh ta làm sai, mình không thể dễ dàng tha thứ cho anh ta. Vãn Hạ, đến rồi sao không vào? Còn mang theo cả vali hành lý. Sao vậy? Cãi nhau với Tự Hàn, bỏ nhà đi sao? Bị anh nhìn ra rồi. Đi thôi. Bà ngoại mà gặp được cô nhất định sẽ rất vui đó. Kiều Vãn Hạ, cô bị điên sao? Cô đúng là âm hồn bất tán. Không ở nhà ngoan ngoãn hầu chồng, cứ ở đây quyến rũ chồng chưa cưới của người khác. Giữa thanh thiên bạch nhật, mắt nào của cô thấy tôi đang hấp dẫn anh ta đấy. Cô đừng tưởng rằng chỉ có cởi hết quần áo lên giường mới gọi là hấp dẫn chứ. Cô đối xử với người khác như vậy, đàn ông tỏ ý tốt cũng gọi là hấp dẫn, biết không? Sơ Hạ, sao lại nói chuyện với chị dâu như thế? Xin lỗi đi. Anh Trường Diên, mới sáng sớm các người làm gì mà ồn ào thế? Bà nội, cháu có thể ở lại đây mấy ngày không? Vãn Hạ, cháu làm sao thế? Cãi nhau với Tự Hàn sao? Là anh ta làm sai trước. Anh Trường Diên sao có thể đối xử với tiện nhân Kiều Vãn Hạ này tận tâm như vậy chứ? Ninh Viên này cháu không được ở. Vợ chồng cãi nhau rồi thì phải giải quyết vấn đề cho tốt. Trốn tránh và giận dỗi chỉ có thể khiến cả hai cùng bị thương thôi. Phùng quản gia, ông đưa cô ấy đến chỗ biệt thự của Tự Hàn đi. Không, cháu không về. Cháu cũng không muốn gặp Giang Tự Hàn. Bà nội, nếu bà không giữ cháu lại, cháu sẽ đi nơi khác. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Đứa trẻ hoạt bát như vậy, sao đột nhiên lại bướng bỉnh như thế?
Phùng quản gia, ông đi theo cô ấy, thông báo cho Tự Hàn để bọn chúng tự giải quyết chuyện của mình. Có mua báo không? Có không? Giang Tự Hàn, đồ khốn kiếp. Mình nhớ mẹ. Mình muốn về nhà. Kiều Vãn Hạ. Em điên rồi sao? Tối muộn rồi còn ở ngoài này đi lang thang cái gì? Em có biết anh đã lo lắng cho em thế nào không? Chẳng phải tại anh hết sao? Đều là lỗi của anh. Về nhà với anh, được không? Em không muốn. Em còn chưa tha thứ cho anh đâu. Bất kể em có tha thứ hay không, anh cũng sẽ không để em một mình lang thang ngoài đường. Em bây giờ vẫn là vợ anh. Anh phải có trách nhiệm với sự an toàn của em. Bây giờ về nhà với anh, được không? Lâm tiểu thư, cô nhanh tay lên một chút. Lát nữa thiếu phu nhân về đấy. Giang Tự Hàn đâu? Thiếu gia, sẽ không gặp lại cô nữa đâu. Lâm Mặc Nhiên tôi nhất định sẽ quay lại. Anh đã đưa Lâm Mặc Nhiên đi rồi. Bây giờ trong lòng dễ chịu rồi chứ? Không. Anh đừng tưởng rằng như vậy mà em sẽ tha thứ cho anh. Được. Anh đợi được. Cả đời anh cũng đợi được. Nhưng mà anh không cho phép em ly hôn với anh. Không cho phép rời xa anh. Anh tưởng anh là ai chứ? Anh là chồng em. Anh là chồng em thì sao chứ? Em nói cho anh biết, em là Kiều Vãn Hạ. Nếu anh mà làm em không vui, em sẽ ly hôn với anh ngay lập tức. Anh sẽ không ly hôn với em đâu. Đừng hòng. Sao anh lại bá đạo như vậy? Anh chính là bá đạo như vậy đó. Nhưng anh chỉ bá đạo với mình em thôi. Này Lâm tiểu thư. Lâm tiểu thư, cô không được vào đây. Sao cô còn dám đến Giang gia? Em có thai con của anh. Giang Tự Hàn, chuyện này là sao? Giang tổng, em biết tối hôm đó là lỗi của em, nhưng đứa bé vô tội mà. Anh phải có trách nhiệm với đứa bé chứ. Cái gì? Giang Tự Hàn, cô ta rốt cuộc đang nói gì vậy? Cô biết hậu quả của việc lừa dối tôi là gì không? Hay là anh đợi đến khi đứa bé sinh ra rồi đi làm giám định quan hệ ba con đi? Anh căn bản không nhớ chuyện gì đã xảy ra hôm đó. Chỉ vài tháng thôi cũng đủ để tôi khiến Giang gia gà bay chó sủa rồi. Lâm tiểu thư, rốt cuộc cô muốn làm gì? Giang tổng, em không cầu danh phận gì cả. Em chỉ muốn ở lại Giang gia, sinh đứa bé ra thôi. Nếu không đứa bé này không có danh phận gì thì chính là con hoang, giống như cô ấy vậy. Lâm Mặc Nhiên. Vãn Hạ, dì Chu thu xếp ổn thỏa cho cô ta. Tôi biết rồi, thiếu gia. Vãn Hạ, nhìn anh này. Giang Tự Hàn anh, xin thề tuyệt đối chưa từng đụng vào Lâm Mặc Nhiên. Vậy đứa bé đó từ đâu ra? Cái này phải hỏi Lâm Mặc Nhiên rồi. Anh đột nhiên cảm thấy Lâm Mặc Nhiên xuất hiện rất đáng ngờ. Cô ta muốn diễn kịch, chúng ta cứ diễn cùng cô ta. Diễn kịch? Em thật sự cho rằng anh ngốc đến vậy sao? Cô ta nói gì anh cũng tin sao? Vậy anh bảo em phải phối hợp với anh thế nào đây? Đương nhiên là cãi nhau rồi. Cãi càng dữ càng tốt, càng thật càng tốt. Vãn Hạ, thật ra lúc đầu anh đã rất sợ rồi. Lúc đó em không nghe anh giải thích,
Sợ em thu dọn quần áo rồi bỏ nhà đi luôn. Em chưa tha thứ cho anh đâu. Chuyện này kết thúc, sẽ tính sổ với anh sau. Anh đã nói rồi đó, chỉ là ngoài ý muốn. Đàn ông chẳng có ai tốt đẹp cả. Anh cũng vậy, Giang Tự Hàn. Anh mà để cô ta ở lại Giang gia, em sẽ ly hôn với anh. Ly hôn, được thôi. Ly hôn thì ly hôn, ly hôn. Kiều Vãn Hạ, em làm gì vậy? Chúng ta còn chưa ly hôn mà. Cái này gọi là ly thân. Tôi không muốn ở cùng với cái đầu tồi tệ như anh. Được. Đó là cái vali em thích nhất đó. Diễn kịch. Làm gì vậy? Em làm thật sao? Ai bảo anh không tránh? Yên tâm đi. Kiều Vãn Hạ và Giang Tự Hàn đã cãi nhau rất căng thẳng rồi. Chắc là không chống đỡ được lâu đâu. Xem ra phải thêm chút gia vị rồi. Anh còn muốn làm gì nữa? Xin lỗi, Sơ Hạ. Tại sao chứ, anh Trường Diên? Anh không phải nói muốn cùng em kết hôn sao? Anh biết, anh không thể trong lòng có một người mà lại kết hôn với người khác được. Anh còn thích ai? Anh thích Kiều Vãn Hạ. Xin lỗi Sơ Hạ. Lại là Kiều Vãn Hạ. Tại sao người em thích, cô ta đều muốn cướp đoạt của em? Cô ta chỉ là một đứa con hoang do một người đàn bà bán thân sinh ra. Dựa vào cái gì anh lại vì cô ta mà hủy hôn với em? Xin lỗi Sơ Hạ. Cậu nói thật sao? Viên Hâm hiện tại đang ở Giang gia. Các người làm việc kiểu gì vậy? Đến một người cũng không trông coi được. Kiều tổng bây giờ phải làm sao? Chúng tôi không dám đến Giang gia bắt người. Tạm thời đừng quan tâm bà ta nữa. Bây giờ quan hệ giữa Giang Tự Hàn và Kiều Vãn Hạ vẫn còn rất tốt. Tôi đoán cũng không dám làm gì với Kiều gia chúng ta đâu. Dựa vào cái gì? Mẹ con các người có thể đoàn tụ, còn tôi lại vì người phụ nữ đó mà mất mẹ. Dựa vào cái gì mà tất cả các người đều thích Kiều Vãn Hạ? Ngay cả anh Trường Diên cũng bỏ rơi tôi. Dựa vào cái gì mà cô có thể hạnh phúc? Kiều Vãn Hạ, tôi hận cô. Cậu bảo tôi điều tra Lâm Mặc Nhiên gần đây đã gặp ai? Xem đi. Hai người bọn họ quả nhiên là một đôi. Cậu nói xem, Hà Trường Diên này rốt cuộc vì sao lại muốn cài cắm Lâm Mặc Nhiên bên cạnh tôi? Đúng rồi, tôi còn điều tra được giám đốc tài chính Hứa Tấn Dịch trước khi qua đời, người cuối cùng gặp là ai? Ai? Hà Trường Diên. Tài xế, lái xe. Kiều Vãn Hạ đâu? Tôi có việc tìm cô ta. Kiều Vãn Hạ. Kiều Vãn Hạ, cô ra đây cho tôi. Kiều Vãn Hạ. Sao cô lại đến đây? Kiều Vãn Hạ. Kiều Sơ Hạ tôi lúc trưởng thành vẫn luôn rất hạnh phúc. Từ khi cô xuất hiện, hạnh phúc của tôi đều biến mất. Cô chính là khắc tinh của tôi. Tôi ghét cô. Ngay cả việc cô cùng một họ với tôi cũng thấy ghê tởm. Bây giờ tôi không có tâm trạng cãi nhau với cô. Cô muốn phát điên thì ra ngoài mà phát. Tôi không chỉ muốn phát điên, tôi còn muốn lấy mạng cô. Cô làm gì vậy? Sơ Hạ. Quả nhiên bà trốn ở đây. Mẹ con các người đúng là tuyệt thật. Thật là giống nhau quá đi. Đều là quyến rũ đàn ông của người khác, đồ tiện nhân. Sơ Hạ, cô có chuyện gì thì không thể từ từ nói chuyện được sao? Sao cứ phải động tay đánh người vậy? Hơn nữa, sao cô có thể nói như vậy? Nghe có vẻ rất vô học. Vô học? Bà thì có học. Bà có học thì đi quyến rũ người có chồng. Bà nói chuyện không biết xấu hổ sao? Lúc đó tôi không biết ba cô đã kết hôn rồi.
Nếu tôi biết, đừng nói nữa. Đừng giả làm thánh nữ nữa. Bà biết thì sao? Mà không biết thì sao chứ? Kết quả là vì bà, tôi đã mất mẹ. Hôm nay các người đều phải bỏ mạng, đúng là đồ điên. Khuyên cô là, lúc tôi còn đang nói chuyện đàng hoàng với cô thì mau cút ra ngoài đi. Cô tưởng cô là ai chứ? Kiều Vãn Hạ. Anh Trường Diên, dựa vào cái gì lại chọn cô, không chọn tôi? Cô có thể có chút não không hả? Anh ấy thích tôi thì liên quan gì đến tôi? Cô cứ luôn gây sự với tôi, chỉ biết bắt nạt kẻ yếu. Cô thật vô dụng. Cô nói ai vô dụng? Tôi đang nói đến cô đấy. Vãn Hạ, con cũng bớt nói vài câu đi, đều là chị em cả. Chị em? Tôi không muốn làm chị em với cô ta. Thật ghê tởm. Cô ghê tởm. Tôi không ghê tởm chắc. Cô cả ngày chỉ biết quanh quẩn bên đàn ông, nằng nặc đòi theo, cô mới ghê tởm nhất. Hôm nay tôi phải lấy mạng cô. Hôm nay tôi... Sơ Hạ, cô đừng kích động. Cô muốn làm gì? Tôi phải lấy mạng cô. Kiều Vãn Hạ, đau khổ của tôi đều là vì cô. Tôi lấy mạng cô. Mẹ. Dì Chu, gọi xe cứu thương. Mẹ. Nếu mẹ tôi có mệnh hệ gì, tôi có bỏ mạng cũng không tha cho cô. Tôi lấy mạng người rồi. Vậy thì hãy để bão tố đến mạnh mẽ hơn đi. Sơ Hạ, phòng phẫu thuật. Nếu Sơ Hạ mà xảy ra chuyện gì, tôi tuyệt đối sẽ không tha cho cô. Kiều Sơ Hạ đâm bị thương mẹ tôi. Tốt nhất ông nên cầu nguyện cho cô ta bỏ mạng đi. Dù cô ta có sống lại, tôi cũng sẽ tự tay lấy mạng cô ta. Không thể nào. Sơ Hạ, không thể nào. Lấy mạng người. Vãn Hạ, tốt nhất ông nên hy vọng mẹ tôi không sao. Nếu có mệnh hệ gì, tôi muốn tất cả các người phải chôn cùng. Mẹ. Vãn Hạ. Bác sĩ. Vãn Hạ, mẹ em thế nào rồi? Yên tâm, mẹ đã thoát khỏi nguy hiểm đến tính mạng rồi, đã chuyển đến phòng bệnh thường rồi. Nhưng vẫn còn đang hôn mê. Kiều Sơ Hạ đâu? Cô ta vì va chạm mạnh, mất máu quá nhiều, vẫn còn đang hôn mê. Em muốn lấy mạng cô ta. Vãn Hạ, em bình tĩnh lại đi. Mẹ em bây giờ đang nằm ở đây. Anh bảo em bình tĩnh thế nào? Đừng quá lo lắng, mẹ sẽ khỏe lại thôi. Lão Giang, mẹ Kiều Vãn Hạ đột ngột lên cơn nhồi máu cơ tim rồi qua đời. Sao lại thế này? Sao vậy? Mẹ của em, mẹ em sao rồi? Mẹ của em qua đời rồi. Vãn Hạ. Đây là báo cáo khám nghiệm tử thi của mẹ Kiều tiểu thư, cho thấy trong máu có chứa một lượng lớn thuốc loạn thần. Ý cậu là có người lén tiêm cho bà ấy thuốc loạn thần? Đây chính là mối thù lấy mạng người.
Đúng rồi. Hơn nữa camera giám sát đều bị hack hết rồi. Chắc chắn là có mưu tính từ trước. Chuyện này nhất định phải điều tra rõ cho tôi. Sơ hạ, con phải mau tỉnh lại đi. Xin con đấy. Ba, xin con đấy. Con không thể nằm xuống như thế được. Sơ hạ sẽ tỉnh lại thôi mà. Giang Yến, đều là chuyện tốt mà con trai cô làm đấy. Nếu không phải cậu ta cố ý đùa giỡn với Sơ hạ thì nó đã không thành ra như thế này. Vốn dĩ đã nói là sẽ kết hôn. Cậu ta nói đổi ý là đổi ý. Chuyện này tôi với cô chưa xong đâu. Cái đám thanh niên này, chuyện yêu đương ai mà nói trước được, đúng không? Ông cũng không thể trách Trường Diên nhà chúng tôi được. Sơ hạ, chính là do ông nuông chiều quá mức nên mới xảy ra chuyện này. Cô nói gì? Giang Yến, cô tưởng tôi không biết 3 năm trước cô đã làm những gì sao? Vụ tai nạn xe của Giang Tự Hàn chắc chắn có liên quan đến cô. Cái gã tài xế gây tai nạn năm đó, sợ bị người ta thủ tiêu, đã sớm để lại cho tôi một bản khẩu cung rồi. Chắc chắn cô đang nghĩ tại sao cái gã tài xế kia lại có quan hệ với tôi. Cậu ta từng hợp tác với tập đoàn Kiều Thị của chúng tôi, dù sao cũng có chút giao tình với tôi. Chỉ là làm ăn thất bại, gia đạo sa sút. Lại đúng lúc con trai của cậu ta mắc một trận bệnh nặng cần tiền gấp. Cô tưởng cậu ta mạo hiểm gánh tội lấy mạng người, lấy tiền của cô đi lấy mạng Giang Tự Hàn sao? Cô nói xem, nếu như Uông Minh Hy biết con gái mình dày công muốn lấy mạng cháu trai của mình thì bà ta sẽ có phản ứng như thế nào nhỉ? Kiều Phong, ông đang uy hiếp tôi. Tốt nhất cô nên cầu nguyện Sơ hạ có thể sớm tỉnh lại. Nếu không, tôi sẽ lôi các người đi chôn cùng nó. Giang Tự Hàn vạn lần cũng không ngờ tới người cô cùng cậu ta sống chung hơn 20 năm lại đeo một bộ mặt giả tạo, diễn trước mặt cậu ta tình cảm cô cháu thắm thiết, sau lưng thì muốn đẩy cậu ta vào chỗ bỏ mạng. Kiều gia của tôi giờ thành ra cái bộ dạng này, Giang gia của các người cũng đừng hòng yên ổn. Đây là tài khoản bí mật ở nước ngoài của kẻ gây tai nạn năm đó. Uông Minh Hy ở trong này là Uông Minh Hy mà tôi biết sao? Là bà nội của cậu. Mấy ngày trước bà ta ở nước ngoài, lúc giao dịch tranh vẽ mới tra ra được. Dư Thiên, cậu nói xem, bà nội hận tôi đến mức muốn tôi bỏ mạng sao? Tôi thấy sự việc không đơn giản như vậy đâu. Cái này là tài khoản của Hứa Tấn Dịch. Trước đó cậu ta đã thừa nhận tham ô công quỹ, nhưng tài khoản của cậu ta lại sạch sẽ đến lạ thường. Chỉ gần đây mới có một khoản tiền lớn được chuyển vào. Cậu không thấy là có người đã gài bẫy sao? Ý của cậu là người che đậy vụ việc này là Hà Tổng. Sao cậu ta lại làm ra chuyện như vậy? Chẳng lẽ nói Lâm Mặc Nhiên này cũng là một quân cờ do cậu ta cài cắm bên cạnh tôi? Có phải cậu ta không? Chúng ta phải đi kiểm chứng một chút. Cậu định chúng ta sẽ dùng một chiêu úp dọ bắt ba ba. Dì Chu, Vãn Hạ đâu? Thiếu phu nhân. Thiếu phu nhân không phải ở trong phòng sao? Xem ra Kiều Vãn Hạ bị đả kích nặng nề, tâm cho ý lạnh rời đi rồi.
Hà Trường Diên, đừng tưởng rằng cô ta rời đi rồi thì kế hoạch của anh sẽ thành công. Tôi muốn cô ta biến mất. Là cô. Đi thôi. Tôi còn không hiểu ra. Giang Tự Hàn tìm cô khắp thế giới, coi như là đúng đi. Sao đến cả Hà Trường Diên cũng tìm cô khắp thế giới? Rốt cuộc cô đã bỏ bùa mê gì vào họ vậy? Cô có ý gì? Cô quen Hà Trường Diên, đằng nào cô cũng sắp bỏ mạng rồi. Vậy thì tôi cho cô bỏ mạng một cách rõ ràng. Kiều Vãn Hạ, đứa bé trong bụng tôi là của Hà Trường Diên. Tôi và Giang Tự Hàn căn bản không hề có chuyện gì xảy ra. Tôi chỉ là người do Hà Trường Diên phái đến để phá hoại tình cảm của hai người mà thôi. Vốn dĩ nếu cô rời khỏi Giang Tự Hàn thì sẽ không có chuyện gì cả. Nhưng không ngờ Hà Trường Diên lại nảy sinh tình cảm với cô. Vậy thì đừng trách tôi. Điên rồi. Cô lại vì một người đàn ông mà muốn lấy mạng người diệt khẩu. Con. Đúng, con. Anh đến rồi, Vãn Hạ. Anh tính kế tôi. Không sai. Từ đầu đến cuối đều là tôi và Vãn Hạ diễn kịch, lừa cô thôi. Bây giờ tôi đã biết chuyện của cô và Hà Trường Diên rồi. Các người trốn không thoát đâu. Nhưng tôi có thể cho cô một cơ hội để lập công chuộc tội. Tự Hàn, hôm nay sao cháu lại đến đây? Bà nội, có một vài chuyện mà cháu nghĩ bà nên biết. Ba năm trước, bà đã dùng tài khoản bí mật ở nước ngoài của bà cùng mấy đại gia tộc Tấn Thành tiến hành không ít hành vi phạm pháp. Mượn danh nghĩa bán tranh, chuyển rời tài sản mấy trăm triệu của Giang gia, mà dùng những tài sản này lại để phá hủy Giang Tự Hàn tôi. Tự Hàn, cháu đang nói gì vậy? Cái gì mà tài khoản bí mật? Chẳng lẽ không phải là bà nội ngấm ngầm đối phó với cháu sao? Tự Hàn, bà là bà nội ruột của cháu. Cháu là cháu nội của bà. Cháu có đầu óc không vậy? Tình cảm của bà với cháu dù không tốt thì bà cũng sẽ không làm chuyện có lỗi với Giang gia. Vậy thì chỉ có một khả năng thôi. Bà hỏi con gái cưng của bà xem đã dùng danh nghĩa của bà làm những chuyện gì đi. Yến Nhi, Tự Hàn nói vậy là có ý gì? Mẹ, đừng nghe nó nói bậy. Không có chuyện đó đâu. Sự thật bày ra trước mắt rồi mà cô còn dám cãi. Được. Vậy thì tôi sẽ nói tiếp. Vụ tai nạn xe của tôi 3 năm trước, rốt cuộc các người đã làm những chuyện gì rồi? Anh họ, anh đừng có ăn nói hàm hồ ở đây. Anh nói những lời này thì có chứng cứ gì không? Chứng cứ? Các người đúng là đã làm quá hoàn hảo. Tôi đúng là không có chứng cứ. Nhưng mà tôi có nhân chứng. Chẳng phải ông ta đã bị thủ tiêu rồi sao? Tôi biết cậu rất muốn lấy mạng Kiều Phong, nhưng tôi đã nhanh chân cứu người rồi. Vào đi. Lão phu nhân, đây là chứng cứ 3 năm trước, vụ tai nạn xe của Giang Tự Hàn do tài xế gây tai nạn để lại. Tôi nghĩ bên trong này hẳn là đã ghi chép rõ ràng việc Hà tổng giao dịch như thế nào để cậu ta lấy mạng anh họ của mình, Giang Tự Hàn. Toàn bộ chứng cứ đều ở đây. Bà ngoại, đừng nghe ông ta ăn nói hàm hồ ở đây. Cháu giải thích cho ta, cái tài khoản bí mật này là sao hả? Mẹ, là do chúng con nhất thời hồ đồ. Chúng con đã mượn danh nghĩa của mẹ để bán một ít tranh giả. Mẹ. Giang Yến, con là người Giang gia, sao con lại có thể làm ra loại chuyện này chứ? Con còn mượn danh nghĩa của ta
để làm nhiều chuyện ngu ngốc như vậy. Ung Minh Hy ta quá thất bại rồi. Lại nuôi ra một đứa không phân biệt được đúng sai, trắng đen như con. Giang gia đối xử với con có chỗ nào không tốt, con lại hãm hại Tự Hàn như vậy. Bà ngoại, tất cả đều là do con làm, không liên quan đến mẹ con, còn cả cháu nữa. Ta nuôi một lũ vong ơn bội nghĩa, ta đối xử với các người tốt như vậy, mà các người lại báo đáp ta như thế đó hả? Tôi cũng rất tò mò, tại sao cậu lại muốn đẩy tôi vào chỗ bỏ mạng? Tại sao? Giang Tự Hàn, tất cả mọi chuyện đều là vì anh. Dựa vào cái gì mà anh có thể sở hữu tất cả mọi thứ của Giang gia? Mẹ tôi cũng họ Giang, trong người tôi cũng chảy dòng máu của Giang gia. Nhưng tại sao toàn bộ Tân Thành này chỉ biết đến Giang Tự Hàn anh, mà không biết đến Hà Trường Diên tôi? Không có cơ nghiệp của Giang gia, anh là cái thá gì chứ? Đổi lại là tôi cũng có thể tạo ra một đế chế thương mại thuộc về riêng tôi. Anh họ, tôi hận anh. Hà Trường Diên, cậu hận tôi chỉ bằng hận chính mình đi. Tim bẩn thì cái gì cũng bẩn. Chính vì cậu sở hữu cái thứ cảm giác tự ti hạ đẳng này, mà lại bất chấp tình cảm anh em, liều mạng muốn đẩy tôi vào chỗ bỏ mạng. Phải, mạng anh lớn, không bỏ mạng được. Cháu, tội nghiệp của cậu không chỉ có thế. Vào đi. The film was translated and narrated by M Media. Trường Diên, xin lỗi anh, nhưng vì con của chúng ta, em phải khuyên anh quay đầu lại đi. Chúng cháu sai rồi, nhưng con của cháu, nó không thể không có ba. Cái gì? Còn một chuyện nữa, sự ra đi của mẹ Kiều Vãn Hạ. Để em nói hay là anh nói? Vậy nên đến cuối cùng, ngay cả cô cũng muốn phản bội tôi sao? Em nguyện ý cùng anh xuống địa ngục. Vậy còn con của chúng ta thì sao? Con cái nó vô tội mà. Mẹ, chúng con sai rồi. Đứa con trai này của con, nó không thể ngồi tù. Đến nước này rồi, mẹ cũng hết cách rồi. Bao nhiêu năm nay, bà luôn có thành kiến với cháu, là bà đã đem nỗi đau mất con trút lên người cháu, khiến cháu phải chịu bao nhiêu khổ sở. Bà nội xin lỗi cháu. Cháu chịu ấm ức rồi. Về phần Trường Diên, nó làm sai, cháu xử trí đi. Đến cuối cùng, vẫn là anh thắng. Tôi ngay từ đầu đã không hề nghĩ đến việc tranh giành gì với cậu. Vốn dĩ chúng ta vẫn có thể trở thành anh em họ bình thường, nhưng là cậu
đã có chấp niệm sai lầm, mới trở nên như ngày hôm nay. Mẹ, có một tin tốt và một tin xấu. Em muốn nghe tin nào trước? Cái nào cũng được. Tin tốt là Kiều Sư Hạ đã tỉnh lại rồi. Còn tin xấu là cô ấy mất trí nhớ rồi. Vậy thì thật ra đây cũng coi như là một tin tốt rồi. Tuy rằng mẹ em đã đi rồi, nhưng anh đã hứa với mẹ em anh sẽ mãi ở bên cạnh em, sẽ không để em một mình đâu. Cảm ơn anh, Giang Tự Hàn. Em còn chưa tắm nữa đó. Sao? Em còn chê anh sao?